Xin chào các bạn. Video này thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một khái niệm, nó là box model. Người ta gọi box model bởi vì là ở trên web mình thì thường nó sẽ có xuất hiện, khá nhiều cái, gọi là, giống như cái box á. Đây, ví dụ, đây là một ví dụ nè, mình cứ hình dung đây là một cái box ha. Đó, đây là một cái box và trong cái box thì nó sẽ có nhiều thành phần. Ví dụ như là cái box này nó có những cái thuộc tính nào, mình có thể hình dung là nó có cái thuộc tính là width nè, rồi height nè, chiều cao nè, ha. Rồi, những cái box này nó tạo, khoảng cách như thế này, đó, nó khoảng cách mỗi box với nhau. Rồi trong cái từng box có những cái thành phần thì nó cũng tạo ra những khoảng cách này, thì, mình sẽ dùng thuộc tính gì của CSS để làm được như vậy? Thì những thuộc tính này thì nên người ta gọi là chung chung là box model. Đây, box model thì nó có một vài thuộc tính cơ bản như là width nè, height nè, padding, border và margin. Ô mình sẽ đi tìm hiểu từng thuộc tính và mình sẽ ví dụ, và minh họa theo từng thuộc tính để các bạn có thể dễ hình dung ha. Ở đây, mình, có tạo, HTML của, 6 6 cái box này ha, 6 cái div, với mỗi cái div là có cái lát là, khác nhau, box 1 đến box 6 ha. Đây, mình ví dụ thử. Rồi bây giờ mình sẽ viết CSS để các bạn có thể hình dung được. À, mình viết chung cho, 6 cái div này ha. Khi mình muốn áp dụng chung cho 6 div, những cái thành phần cái thuộc tính CSS nào chung thì mình sẽ viết, là div. Rồi, à, cái div này mình, 6 cái div này mình muốn áp dụng chung là nó có thuộc tính là width và height. Ví dụ mình để width là, 100 pixel đi, height 100 pixel. Rồi, mình sẽ cho nó cái màu nền thì tức là hôm bữa mình có học là background color. Rồi trong đây mình sẽ điền vào một cái giá trị màu, đó là màu xám ha. Tiếp theo mình sẽ muốn, tạo cho nó từng cái hộp này, từng cái box này, một cái viền. Viền thì mình dùng thuộc tính là border. Rồi, border này thì mình sẽ truyền vào, 3 giá trị. Thứ nhất là border color, tức là màu của cái viền đó. Cái thứ hai là, border width và cái thứ ba là border style. Rồi bây giờ mình sẽ giải thích cụ thể từng cái cho các bạn ha. Thứ nhất là border color. Đó, thì mình sẽ truyền vào cái màu của cái viền mà các bạn muốn. Và đây mình muốn là cái màu nó là cái viền màu đen. Rồi, thứ hai là mình muốn cái chiều, cái border width của nó là 1 pixel, là cái độ dày của cái viền, 1 pixel. Rồi, cái thứ ba là border style. Thì ở đây mình có một vài giá trị mình có thể tham khảo, ví dụ như là dash là nó sẽ tạo ra cái viền, đây mình sẽ sửa lại cái độ dày to lên để các bạn có thể hình dung ha. 4 đi, 4 đó, như là dash thì nó sẽ tạo một cái nét đứt khá là dày. Rồi giá trị thứ hai, dot là cái chấm tròn ha, cũng có cái viền đó nhưng mà nó dạng chấm tròn. Rồi cái thứ ba là double, là cái viền có, cái này nó có hai cái viền luôn. Một cái nữa là mình chỉ giới thiệu vài cái cơ bản, rồi các bạn có thể tìm hiểu thêm. Solid, đây, solid là cái bình thường chúng ta hay dùng, đó là một cái nét liền mạch ha. Đây, ví dụ mình nhỏ lại cho nó đẹp hơn. Đó. Rồi, trong cả ba thuộc tính này thì mình có thể viết gộp lại thành border. Rồi, border color nè, mình truyền vào. Đó. Rồi, cách ra border width 1 pixel. Border style mình chọn là solid. Đó. Như vậy thì, mình đã giới thiệu cho các bạn cách viết một cái border, đó. Bạn có thể viết bằng 3 dòng này, nhưng mà thay vì viết 3 dòng này thì bạn có thể viết thành một dòng này, có 3 cái thuộc tính này thì nó cũng ra kết quả tương đương thôi. Mình đỡ phải viết 3 lần ha, nhưng mà mình giải thích từng cái để cho chúng ta có thể dễ hình dung được. Thuộc tính tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu đó là thuộc tính margin. Margin tức là nó tạo ra một khoảng cách giữa các box với nhau. Ví dụ như các bạn có thể thấy là 6 cái box này,
đang nằm trên mỗi box một hàng ha. Nhưng mà, khoảng cách giữa các box với nhau thì nó liền sát nhau quá. Thì bây giờ mình muốn tạo khoảng cách thì tạo sao? Thì mình có thể dùng thuộc tính margin. Nhưng mà margin ở đây thì mình chỉ muốn là cách ở dưới, bên dưới cách xuống ha, thì tức là mình dùng margin bottom. Đó, bottom hay là left, top, right thì nó là cái hướng mà mình muốn cách ra. Như đây mình muốn là cách cách, tạo khoảng cách ở dưới bottom thì mình ghi là margin bottom và mình truyền vào cái giá trị là khoảng cách mình muốn ha, ví dụ 10 pixel. Đó, thì ở đây, mình sẽ thấy là, mỗi box nó sẽ tạo ra một khoảng cách 10 pixel, ở phía bên dưới ha, tại vì mình đang xài là margin bottom. Tương tự, bây giờ mình xóa cái này lại đây. Mình muốn là, box số 3 thôi, thì mình viết là sao? Thì mình cũng viết cho là box số 3 đây, mình viết một class cho nó. Đó, thì, ví dụ box số 3 mình muốn cách ở dưới 10 pixel, cách ở trên 10 pixel thì mình dùng margin bottom 10 pixel. Đó, thì tức là 3 nó cách 4 10 pixel, bây giờ mình muốn 3 cách 2 10 pixel nữa, nhưng mà, 3 cách 2 thì nó nằm ở trên thì mình dùng margin top 10 pixel. Đó. Bạn thấy không? Thì là mình muốn, tạo khoảng cách ở hướng nào thì mình sẽ cho cái giá trị là margin bottom ở đứng đó. Tiếp theo, ví dụ, đây, bây giờ mình gom nó thành một hàng đi, để cho nó, mình hướng dẫn thêm các bạn về thuộc tính margin. Mình cho nó thuộc tính là Plotlet ha. Plotlet này thì, mình sẽ học trong video sau, nhưng mà đại loại là nó sẽ dồn lại, khi mà còn khoảng trống thì nó sẽ dồn lại thành thành hàng ha. Rồi, ừm, bây giờ, 6 box dồn với nhau rồi, bây giờ mình muốn, à, tạo cho nó một khoảng cách bề ngang ha. Ví dụ, box này cách bên này thì tức là mình muốn là margin này là margin right, đúng không? Thì nó bên phải mà, thì mình ghi là margin right, right, left cũng được, left thì nó cách bên trái 10 pixel. Đó, thì bây giờ, mỗi box bên trái thì nó nằm ở bên này ha, thì nó cách nó đẩy từ bên trái trở xuống, trở ra. Còn margin right thì sao? Đó, margin right thì nó đẩy đây và đẩy đây. Đó, tại vì ở đây nó hết khoảng trống rồi thì nó sẽ bị xuống hàng ha. Đó, tương tự ở đây, mình đang liền nhau quá, ở dưới ha, bottom ha, thì mình cho margin bottom 10 pixel. Đó, thì các bạn có thể thấy là, bây giờ nó đã tạo ra một khoảng cách nhìn nó hợp mắt hơn. Bây giờ mình mở ra một cái trình duyệt này để có thể các bạn có thể hình dung hơn. Đó, mình thu nhỏ lại cho các bạn thấy nè. Rồi đấy ha. Đó, các bạn có thể thấy cái viền màu cam ở trong trình duyệt hông? Cái viền này nó tượng trưng cho margin á. Bây giờ mình đang để là margin right và margin bottom, đúng không? Thì nó sẽ tạo cho mỗi cái div này một cái margin right và bottom. Đó, tạo ra một khoảng cách, khoảng trống. Đó, đó, ha. Đó, tức là margin là nó đẩy đẩy cái thằng khác ra. Đó, và tức là nó đẩy thằng thằng khác ra và nó tạo một khoảng trống theo cái hướng mà mình chọn. Ví dụ mình muốn hướng right thì nó đẩy thằng bên phải, còn mình muốn hướng left thì nó đẩy thằng bên trái. Đó. À, tương tự, thì bộ margin thì nó sẽ có, 4 hướng khác nhau thì cũng là left, top, right, bottom thì mình tùy hướng nào, mình chọn thôi ha. Thuộc tính tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu đó là thuộc tính padding. Padding và margin thì nó cũng có một chút tương đồng với nhau, đó là nó tạo ra khoảng cách, nhưng mà nó sẽ có một chút, khác nhau. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu. Bây giờ mình đang có hai cái box này, hai cái div tương đương với hai cái box ha. Một cái là mình sẽ áp dụng cho padding và một cái mình áp dụng cho margin. Rồi, ví dụ như mình nhìn hai cái box này nó liền nhau, mình muốn tạo cho nó một khoảng cách thì nó, như cái bài trước như cái, ví dụ trước mình đã học là margin ha, thì mình sẽ viết cho cái margin box là tại vì margin box đang nằm ở dưới thì mình sẽ là margin top, đúng không? Ví dụ mình để là 20 pixel, đó, thì nó tạo ra một khoảng, cách 20 pixel so với cái box ở trên, đúng chưa? Rồi, bây giờ mình sẽ nhìn vào hai cái box này, nó có một điểm chung là nội dung nè và border nè, đây cũng nội dung và border. Bây giờ hai cái nó hiển thị y chang nhau. Rồi, bây giờ mình thử, cho một cái thuộc tính padding, cho cái thuộc tính padding trong cái padding box này như thế nào, cũng là padding top ha. Ví dụ như dưới đây là mình margin top, ở đây mình để là padding top để mình thấy cái sự khác nhau. Mình cũng để là 20 pixel. Đó, như các bạn có thể thấy là ví dụ,
mình lấy cái viền, cái border này làm điểm mốc đi, thì cái margin này, cái border này nó sẽ tạo ra khoảng cách là 20 pixel từ cái border này, nhưng mà nó là margin, nó đẩy ở bên ngoài cái border ha. Còn padding thì nó tạo ra một khoảng trống từ bên trong cái border này. Đó, tức là bên trong cái border này nó sẽ tạo ra một khoảng trống tương ứng với cái số mình truyền vào. Ví dụ mình để 10 pixel thì nó tạo ra khoảng trống 10 pixel từ border đi vô nội dung ha. Còn margin thì nó tạo ra một khoảng trống là từ border đi ra. Đó, tức là margin nó tạo khoảng trống khoảng cách với những cái hộp khác. Còn cái padding thì nó tạo ra khoảng trống cho chính nó. Đó, ví dụ cái này mình để 20 pixel đi. Rồi, này padding bottom cũng là 20 pixel. Đó, như các bạn có thể thấy thì padding bottom thì nó cũng tạo ở bên dưới từ border đi lên border dưới đi lên, còn padding top là từ border trên đi xuống. Đó, và nó giãn cái box của mình ra. Còn margin thì nó đẩy, tại vì nó đẩy ở bên ngoài nên cái chiều rộng và chiều cao của nó gần như là không đổi, nó giữ nguyên. Đó là sự khác nhau giữa margin và padding ha. Có một chút lưu ý khi mình sử dụng padding, đó là khi cái hộp này, khi cái box nó có thuộc tính width và height ha. Ví dụ mình cho cả hai cái div này, bây giờ mình xóa cái này đi cho nó giống nhau. Rồi, bây giờ cả hai cái div mình set cho nó một cái width, ví dụ là 200 pixel. Đó, và cho nó một cái chiều cao hay 30 pixel chẳng hạn, 20 đi. Rồi, 20 pixel ha. Rồi, ở cái padding box này, khi mình có width và height thì giả sử mình để padding left đi là 20 pixel. Padding right. Đó. Bây giờ mình sẽ thấy là giả sử ở đây cũng margin left 20 pixel, margin right 20 pixel. Mình ghi vậy là để cho mình thấy là nó có sự khác biệt như thế nào ha. Ok, ở cái padding box này, khi mình có padding left, padding right và cũng có thêm cái width và height này, thì ví dụ left right thì nó đang ảnh hưởng đến cái width, đúng không? Như các bạn có thể thấy ở đây là cái chiều rộng của nó được tăng lên. Cụ thể thì cái chiều rộng của cái padding box lúc này nó sẽ bằng bạn comment lại. Of width sẽ bằng cái width của nó ha, width ban đầu của nó. Rồi nó sẽ cộng cho cái padding left, path left cộng path right. Mình ghi số dòng cho dễ hiểu. Rồi cộng tiếp border left cộng border right. Đó. Bây giờ cái chiều rộng của nó nè, chiều rộng thực sự của nó lúc này nè, nó sẽ bằng cái width ban đầu là 200 cộng cho padding left là 20 cộng cho padding right 20 rồi cộng border left. Border left là cái border này nó có 2 pixel đúng không? Thì border left là 2 pixel cộng border right là 2 pixel. Đó, thì lúc này nó sẽ bằng 200 cộng 20 cộng 20 cộng 2 cộng 2. Đó, nó là bằng 244 đúng không? 244 pixel. Đó, như các bạn có thể thấy là ban đầu mình set cho nó cái width là có 20 thôi, 200 pixel thôi. Nhưng mà sau khi mình thêm padding left, padding right và border nữa thì nó đã lên là 244 rồi. Tức là padding nó sẽ ảnh hưởng đến, nếu mà mình cái box của mình đi kèm với width hoặc height đó, thì nó sẽ ảnh hưởng tới với cái width ban đầu của nó ha. Đó, tức là nó sẽ cộng thêm cái phần padding nữa. Ví dụ width thì nó sẽ cộng thêm left right nè, left right là cùng chiều với nó. Còn nếu mà height thì sao? Height thì nó sẽ cộng thêm padding top
và padding bottom, đúng không? Đây ví dụ padding 20 pixel, padding top 20 pixel. Đó, thì lúc này hay bóc hay nó sẽ bằng, hay nè, bằng hay cộng path top cộng, path bottom rồi cộng border top cộng border bottom. Đó, tức là nó sẽ bằng hay ban đầu của nó là bao nhiêu? Hay 20 cộng, padding, top 20 pixel cộng padding, bottom 20, rồi cộng border top và border bottom là cộng 2 là sẽ bằng, 64, đúng chưa? Đó, đây ví dụ, ban đầu cái chiều cao của nó mình set cho nó là có 20 thôi, nhưng sau khi mình đã thêm padding bottom và padding top và border nữa thì tổng cái chiều cao thực sự của nó khi mình thấy ở trên web thì nó sẽ tăng lên. Đó, tức là cái này khi nào mà mình có set cho nó cố định là width và height thì mình sẽ cần lưu ý cái này để, cho nó có đỡ vỡ bố cục. Các bạn có hình dung không? Đó, thì đó chỉ là một số cái lưu ý khi mình dùng padding thôi, còn margin thì nó vẫn không đổi, nó không có ảnh hưởng gì hết. Đó, ví dụ như là cái div này, cái div, margin này nó cũng có width và height, nhưng mà ở đây mình cũng có, mình thử cho nó bottom xem. Đấy, thì nó cũng không có thay đổi gì hết, chỉ có padding, tại vì padding là nó nén bên trong, ha, còn margin thì nó đẩy ở bên ngoài thì nó cũng không ảnh hưởng, chủ yếu là mình lưu ý, cái phần, padding thôi. Cái điều cuối cùng, chúng ta sẽ tìm hiểu, trong cái model box đó là cách, viết rút gọn của, padding và margin ha. Ô như chúng ta đã biết thì, padding thì nó sẽ có 4 hướng là padding top, padding và margin nó giống nhau ha, thì nó đều có 4 hướng là top, right, bottom, left, nó cũng giống như cái biểu đồ này, đó, nó có 4 hướng, dạ, top, right, bottom, left. Thì, ví dụ khi mà, một cái box mà mình thay vì mình viết 4 dòng như vậy, thì mình có thể viết thành một dòng với thuộc tính như sau là padding. Tức là cái cách viết này nó sẽ là giống như là cách viết rút gọn của những cái dòng này ha. Padding thì mình sẽ điền vào, giá trị là, 4 hướng này, ví dụ top, top, right, bottom, left. Đó, mình cứ hình dung như là một cái đồng hồ đi, top là 12 giờ, right là 3 giờ, bottom là 6 giờ, left là 9 giờ ha, tức là nó quay theo kim đồng hồ từ top, trở đi. Rồi, đây, bây giờ giả sử, padding là 20 pixel, 20 pixel. Như cái cách mình đang viết ở trên này, giả sử mình đang rút ngắn theo cái cách này ha, nhưng giả sử cái giá trị này đang là, 4 cái là đều 20 luôn, 20, 20. Đó, thì nó có một cách khác nữa là thay vì viết 4 cái 20, tức là 4 cái này nó giống nhau, thì mình viết gọn lại thành là 20 thôi. Đó, lúc này nó sẽ hiểu là, à, padding là 20 thì tức là padding top cũng là 20, right 20, bottom 20, left 20 ha. Thay vì mình phải viết 4 lần giống nhau thì nó là gộp thành một lần. Nhưng mà ví dụ, 4 cái nó khác nhau thì sao? Ví dụ cái này là 10, cái này là 5, cái này là 50. Ha. Rồi, nè, top 20, right 10, bottom 5, left 50 thì lúc này mình sẽ phải viết là 4 lần, tại vì nó khác nhau. Bắt đầu từ top 20 pixel, right 10 pixel và bottom 5 pixel và left là 50 pixel ha. Thì đó, thì lúc này mình phải viết, 4 cái giá trị này, 4 cái tham số này. Đó. Rồi, tương tự nếu mà có một cặp, top và bottom giống nhau thì sao? Ví dụ top và bottom đều là 20 pixel. Rồi, right và left đều là 10 pixel ha. Thì lúc này mình chỉ cần viết 2 lần. Đó, cũng bắt đầu từ top 20 pixel
đến right 10 pixel. Đó. Rồi bottom thì là 20 pixel nhưng mà top nó cũng là 20 pixel rồi. Thì bây giờ mình không cần viết lại nó nữa. Rồi, left nó cũng giống right thì nó cũng là bằng 10. Thì bây giờ như mình thấy là hai cái chiều này nó giống nhau, đúng không? Thì mình chỉ cần viết 2 lần thôi. Tương tự với padding thì, để viết rút ngắn gọn, của thuộc tính margin thì mình cũng viết là margin. Ở trong đây thì mình cũng truyền vào 4 tham số giống y hệt padding vậy, là top, right, bottom, left. Đó. Ví dụ ở đây thì mình đang, 4 cái giống nhau thì mình truyền vào margin 20 pixel. Thay vì mình viết 4 lần như vậy thì mình chỉ cần viết 1 lần như vậy thôi, nó giúp mình là ngắn gọn cái đoạn code. Cái kỹ thuật này thì, nó gọi là shorthand. Đó, các bạn có thể lên Google tìm kiếm là đại loại nó là, cái cách viết tối ưu thôi. Thay vì mình phải viết nhiều lần thì mình chỉ cần viết 1 lần thôi ha.